Trước hết xem tình huống. Nhanh lên xe, có lẽ lúc này bạn thấy chiếc xe đen bị xe trắng húc bay lên thật buồn cười. Đúng vậy, vì nó mới là thủ phạm của vụ tai nạn xếp chồng này. Quay lại trước khi tai nạn xảy ra, có thể thấy rõ đèn tín hiệu lúc đó đang ở trạng thái đèn đỏ. Thế nhưng trong lúc xe quay video đang chờ đèn, ở làn đường đối diện bất ngờ xuất hiện một xe không hề giảm tốc chút nào. Thế rồi khi đi qua ngã tư, một chiếc SUV màu xanh cũng lao ra từ ngã tư bên kia. Xem lại có thể thấy vì tốc độ quá nhanh, xe đen vượt đèn đỏ đã bị húc văng ra ngoài. Cần biết rằng loại tai nạn va chạm hình chữ T này thường nguy hiểm hơn vì va chạm từ bên hông thường ảnh hưởng đến những bộ phận dễ tổn thương hơn trên cơ thể. Dù va chạm từ phía trước và phía sau thường gây tổn thương chi dưới, nhưng va chạm từ bên hông thường gây tổn thương nghiêm trọng nhất ở đầu và ngực. Vì vậy, cú lật nhào này là điều tất yếu, vì đó là quy luật vật lý chứ không phải ngẫu nhiên. Đồng thời, trong vụ án này, chiếc xe đáng thương nhất cũng là chiếc xe gánh hậu quả cuối cùng từ từ xuất hiện. Rõ ràng tài xế xe xanh đang chạy bình thường, lúc này chắc hẳn đã hoảng sợ, nhưng điều bất lực là ngoài xe trắng, xem lại có thể thấy khi hai xe va chạm, trên vạch qua đường còn có một người đi bộ. May mắn là sau khi nghe tiếng va chạm, anh ta đã phản ứng ngay lập tức. Đây cũng là lời nhắc nhở cho tất cả mọi người. Khi qua ngã tư, đừng chỉ cúi đầu xem điện thoại. Trong cuộc sống, có rất nhiều trường hợp người đi bộ đang dùng quyền ưu tiên. Khi qua đường thì gặp tai nạn. Chúng ta khi qua ngã tư nhất định phải dừng lại, nhìn rồi mới qua. Nói về người đi bộ xong, chúng ta hãy quay lại và nói về những người lái xe. Trong vụ tai nạn này, lựa chọn của xe đen vượt đèn đỏ chắc mọi người đã rõ. Còn xe SUV màu xanh dù đang chạy bình thường và vô tội, nhưng đó là thực tế phũ phàng. Dù bạn tuân thủ luật lệ, trên đường cũng không thể đảm bảo 100% an toàn. Vì vậy, những ai thường xuyên lái xe, mỗi khi qua ngã tư, chỉ cần nhẹ nhàng nhả ga, có ý thức phanh và quan sát kỹ. Thói quen lái xe phòng thủ đó chính là bảo hiểm rẻ nhất mà bạn tự mua cho mình. Thực ra trên đường còn có một loại mất kiểm soát còn đáng sợ hơn cả vượt đèn đỏ. Trong video có thể thấy, khi xe quay video vào ngã tư, đèn tín hiệu đang xanh, đối mặt với xe máy điện băng qua đường, tiếng còi cảnh báo của xe video đã làm đối phương tức giận. Được rồi. Ở đây, chúng ta hãy nhìn vào hành động của tay người bạn. Rõ ràng là muốn ngăn bạn mình lại. Thế nhưng người đàn ông áo trắng đã trực tiếp biến hành vi vi phạm giao thông thành hành vi phạm tội hình sự. Cú đá đó đã cấu thành tội cố ý hủy hoại tài sản của người khác, thậm chí có thể nâng lên thành tội gây rối. Tuy nhiên, khi đối phương chuẩn bị rời đi, xe video đã chọn xuống xe đuổi theo ngay lập tức. Chưa nói đến việc đối phương có uống rượu hay không. Giả sử khi kéo túi xách của đối phương, bên trong rơi ra một con dao găm thì làm thế nào? Hoặc trong lúc đuổi theo va chạm mà bị thương thì phải làm sao? Chúng ta hãy xem một tình huống khác. Thế nào, có giống hệt tình huống trước không? Hãy quay lại trước khi tai nạn xảy ra. Khi đèn xanh bật sáng, xe trước và xe quay video cùng xuất phát. Nhưng ngay khi vừa qua vạch qua đường, xe máy điện bất ngờ lao ra. Xem lại có thể thấy, xe máy điện ngay khi xe trước vừa qua vạch dừng đã có ý định băng qua vạch đi bộ. Lúc này do các xe khác che khuất tầm nhìn, tài xế xe video rất khó phát hiện họ. May mắn thay, tài xế ô tô không xuất phát quá nhanh. Trong video có thể thấy rõ, hai người đàn ông đã uống say bí tỉ. Nếu lúc này chủ xe chọn xuống xe để tranh luận, hậu quả sẽ khó lường. Nhìn kìa, đèn xanh đấy. Này cô gái của tôi, chúng ta không thể hiểu hết nỗi ấm ức và tức giận của chủ xe lúc đó. Nhưng cách chủ xe này ở trong xe khóa chặt cửa xe là điều đáng để chúng ta học hỏi. Bởi vì một khi bạn mở cửa xe, bạn đã từ bỏ lớp bảo vệ vật lý của chiếc xe. Lúc đó, bạn đang đối diện với một không gian phi lý trí và đầy thù địch. Và bạn cũng không biết đối phương có mang theo vũ khí hay không. Tình huống tiếp theo cũng đầy ấm ức và tức giận, nhưng kết cục lại khá an ủi. Tiếng tích tắc trong video chính là tiếng xi nhan. Tuy nhiên, người đàn ông áo đỏ phía trước dù bị bấm còi vẫn không hề nhúc nhích. Xem tình huống. Hết rồi. Cứu tôi với. Xem lại có thể thấy, ngã tư đó không có đèn tín hiệu. Lúc này, yếu tố bất ngờ càng tăng thêm. Có thể thấy khi xe tải vào ngã tư, một chiếc ô tô cũng lao ra từ ngã tư bên cạnh. Nếu bạn là tài xế ô tô đó, bạn sẽ làm gì? Thay vì nói là may mắn, chi bằng nói rằng tài xế này rất cẩn thận.
Quan sát kỹ có thể thấy, chính việc tài xế đã giảm tốc trước khi vào ngã tư đã giúp anh ta thoát nạn. So với may mắn, người anh em áo đỏ này quả thực đã đi dạo trước cửa địa ngục. Sao anh không tránh? Vì không sợ. Với tốc độ va chạm như vậy, sợ hay không sợ, trước hết phải có thời gian để phản ứng. Phần lớn các vụ tai nạn va chạm với xe tải đều mang tính hủy diệt, và phần lớn là do phanh bị quá nhiệt hoặc quán tính của xe tải gây ra. Nói đơn giản, xe nhỏ chúng ta thường đi có trọng lượng chỉ hơn 1 tấn, phanh gấp một cái là dừng ngay. Nhưng một xe tải chở đầy hàng cộng thêm trọng lượng bản thân lên đến vài chục tấn là chuyện bình thường. Không có xung đột, cảm thấy rất tốt. Động năng và quán tính mà nó tạo ra không phải thứ mà phanh có thể dễ dàng thắng được. Giống như một anh béo đang chạy hết tốc lực, bạn muốn bắt anh ta dừng lại ngay là điều không thể. Video dưới đây là một ví dụ điển hình. Ngày mưa, đường trơn trượt, giảm tốc, đi chậm là kiến thức cơ bản. Thế mà xe trắng này lại cố tình chuyển làn vượt ở ngã tư đèn đỏ. Cần biết rằng, đặc biệt là trong điều kiện mưa tuyết, dù là ô tô hay xe tải, lực ma sát đều bị giảm một nửa. Lúc này, nếu xe tải phanh gấp, rất dễ xảy ra hiện tượng kẹp giấy, tức là đầu xe và đuôi xe bị vặn xoắn vào nhau. Lúc đó không còn là va chạm từ phía sau nữa, mà là xe bị mất kiểm soát và lật ngang. Lật. Ôi trời ơi, sợ quá đi mất. Vì vậy, tài xế xe trắng trước mắt không phải ngu ngốc, mà là kiêu ngạo. Hắn nghĩ rằng kỹ thuật của mình đủ để tiết kiệm thời gian. Nhưng thực tế hắn đã coi thường các định luật vật lý, và còn coi thường cả tính mạng của mình và của người khác. Khoảng cách an toàn đôi khi không chỉ dành cho bản thân chúng ta, mà còn để dành một lối thoát cho người khác. Giống như lời tự sự của tài xế xe tải này: nếu tôi đang chở cuộn thép thì tôi thậm chí không dám phanh. Nếu tôi phanh, có thể tôi sẽ chết, và họ cũng sẽ chết. Trong giới lái xe tải có một câu: giảm tốc, không chuyển làn, đặc biệt là khi đang chở hàng. Trọng tâm của xe rất cao, nếu tôi đánh lái gấp hay quay đầu gấp, rất dễ bị lật. Vì vậy, trong tình huống này, tôi cũng chỉ có thể cố gắng phanh hết sức. Nếu thực sự không thể dừng được, thì chỉ còn cách đâm vào thôi. Trong giới lái xe tải luôn có câu: không chở cuộn thép, không chở ống thép. Ý của câu này là, dưới tác động của quán tính, hai loại hàng hóa này nếu phanh gấp hoặc bị lật ngang đều gây thảm họa, đặc biệt là ống thép và các loại hàng dài. Một khi phanh gấp, nung hàng hóa này sẽ như xuyên giáp, xuyên thẳng qua buồng lái. Vì vậy, điều chúng ta có thể làm là khi lái xe, luôn giữ khoảng cách an toàn với chúng. Đừng bao giờ vì vài giây mà lấy xe của bạn ra thách thức một chiếc xe tải hàng chục tấn.